Khi núi sạt lở, nửa thân dưới của tôi bị một tảng đá lớn đè chặt. Tôi quyết định hy sinh để cứu mạng em trai. Cắt chân để cứu người. Cuối cùng, dù em trai sống sót thành công, nhưng cũng vì thế mà ghét tôi. Nó nghĩ rằng chính tôi khiến nó trở thành kẻ tàn phế. Rồi nó liên kết với bố mẹ, đẩy tôi vào chỗ chết trong tức tưởi. Khi mở mắt lần nữa, tôi đã quay về nhà của em trai. Hôm đó, chồng tôi hét lên, mau cứu người đi. Tôi phải làm gì? Sao anh không lái xe? Con đứng đó run làm gì? Đá sắp rơi xuống nữa rồi. Uyển Uyển, em nói xem, cứu người hay giữ chân? Em trẻ tuổi, hiểu biết nhiều. Em quyết định đi. Không được, nếu cắt chân, em trai chắc chắn sẽ không muốn sống nữa. Giờ tôi đi gọi người đến cứu cậu ấy. Nói xong, tôi quay đầu chạy ngay. Trốn sau một tảng đá lớn, tôi âm thầm quan sát họ. Chỉ thấy bố mẹ lo lắng nhìn em trai dưới tảng đá, rồi lại sốt ruột nhìn khắp nơi. Thỉnh thoảng, những mảnh đá nhỏ vẫn rơi từ trên núi xuống. Cuối cùng, bố tôi lấy ra từ cốp xe một chiếc cưa gỗ. Ngay sau đó, tiếng hét thảm thiết của em trai vang vọng cả sườn núi. Hừ, đời này dù không có lời khuyên của tôi, chân kia chẳng phải vẫn bị cắt sao? Nhìn thấy mẹ đầy máu, tôi lập tức lao tới như một mũi tên, bế em trai đến người thiếu một chân đến chạy như bay về phía trước. Cho đến khi tìm được chỗ an toàn mới dừng lại. Tôi giả vờ quan tâm nhìn em trai. Em à, đừng sợ. Dù em chỉ còn một chân, em vẫn là em trai tốt của chị. Không biết em trai vì cảm động hay vì đau đớn. Một tiếng rồi lại ngất đi. Em trai yêu quý của chị ơi, sao chị có thể để em thân thiết như vậy, rồi lại chết sớm như thế chứ? Những ngày tốt đẹp của em vẫn còn ở phía trước mà. Bạn vừa đi đâu vậy? Em trai bạn đang trong tình thế sống còn. Sao bạn lại bỏ chạy? Nói xong, bố tôi liền giáng cho tôi một cái bạt tai. Tôi nắm chặt tay, cố nén giận. Bố. Rõ ràng lúc nãy là bố lái xe. Sao giờ lại đổ hết lỗi lên đầu con? Đồ vô dụng, dám đổ trách nhiệm. Con không đổ trách nhiệm. Lúc đó con đã nhắc bố là phía trước có nguy hiểm mà. Đừng có nói bậy. Bao giờ con nhắc bố? Bố mở nhạc to quá. Chắc chắn không nghe thấy. Mẹ tôi nghe xong liền tát bố tôi một cái rõ đau. Bà vừa khóc vừa gào lên. Mỗi lần lái xe tôi đều bảo ông đừng nghe nhạc. Ông nhìn con trai xem, sắp thành tàn phế rồi này. Ông trả lại chân cho con tôi. Bố tôi cúi đầu, tự trách không thôi. Chẳng bao lâu sau, xe cứu thương đến nơi. Em trai được đưa lên xe cấp cứu. Tôi cũng chuẩn bị theo về. Không ngờ bố tôi đột nhiên chặn tôi lại. Cô về làm gì? Xe của chúng ta còn đang bị kẹt dưới đó.